Team đánh không ai bịch bịch nói gì. Đánh đi Đánh dưới dốc đi, đánh dưới dốc đi. Đứng dưới dốc đi là lên hết luôn.
failed. Mission failed. Triple kill. Mission failed. Mission failed. Đi hết từ sau ra không biết nè. Giờ đi hết từ sau đi. Đi tùm lum. Mình đánh là bị chịu. Mission failed.
hàng kia lùi lại mid kìa. Ấy Mission failed. móc mày đéo nói nữa chó. Mày nhìn nhưng mà mày phải nói nữa. Mission failed. Đi mẹ mày lùi chết hết. Đi lẹ là phải biết gom team lại chứ đi lẹ vậy. Mission failed. Chia ra 2 team đi mà phải gom lại. Đi lẹ quá. Sau đông nha. Sau đông nè. Ra mid đánh đi. Sáu rồi Mission lại. failed.